Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh Logic của mình nha, mình là Luân đây. Thì hiện tại bây giờ đang là 6 giờ rồi và bây giờ là mình đang chờ đến 7 giờ để mình chuẩn bị bài chiếc Mavic Mini này. Từ lúc mua con Mavic Mini này về mình đã bài buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều, nhưng mà mình chưa giờ bài buổi tối hết. Thì bây giờ mình sẽ thử bài buổi tối cho các bạn xem chất lượng quay video như thế nào nha. Mình đang thắc mắc là không biết buổi tối thì nó sẽ quay cái chất lượng quay của cái Mavic Mini này như thế nào. Thì bây giờ là mình sẽ chờ một tiếng nữa để cho trời tối nha. Như các bạn có thể thấy thì bây giờ là hoàng hôn xuống rồi, thì mình chuẩn bị mình bay chiếc Mavic Mini nè ha. Ok, cho nó bắt đầu thôi, rồi nè. Coi như là trời bây giờ là 6 giờ 20 mình đã con nhá nhà em tối rồi, thì bây giờ mình sẽ bay thử thẳng lên 500m xem sao ha. Rồi sẽ lấy tay cầm ở đây, còn chiếc Mavic Mini này để an toàn thì mình sẽ để nó ở đây đi, nó sẽ cất cánh ở đây. Rồi bây giờ mình sẽ ghi lại màn hình ha. Rồi quay phim lại màn hình. Rồi mình sẽ quay phim với 2K7 ở đây luôn. Rồi mỗi đứa sẵn sàng nè. Đầu tiên thì để cho nó cất cánh thì bây giờ chúng ta sẽ gạt hai cái cần này vô. Đó, nó đang quay đó mọi người. Rồi mình đẩy cái cần này lên ha. Rồi màn hình của mình đây bây giờ đang hiện là cao là 18m, 20m, 21m rồi. Thì mình sẽ đẩy hết để xem nó cao bao nhiêu nha. Đó, nó bíp bíp đó các bạn, bíp bíp đèn màu xanh đó. Thì bây giờ mình sẽ đẩy lên cao ha. Giờ là 50m rồi, 60m, rồi 70m rồi ha. Ở trên điện thoại thì đây là cảnh báo là gió rất là to, nhưng mà mình vẫn đang tiếp tục đẩy cần lên, thì bây giờ đang lên đến 100m rồi. Rồi bây giờ mình sẽ thử xoay vòng để xem một vòng thành phố nè, để xem thành phố về đêm xem. Đang nghe là đỉnh Landmark với lại tòa nhà Bitco. Rồi mình tiếp tục đẩy lên ha. Rồi lên 200m luôn. Rồi mình đẩy gimbal xuống. Rồi đến độ cao bây giờ đang là 160m rồi, 170, sắp lên đến gần 200. Rồi mình lên được 200, sắp 200 rồi, 200m rồi nha mọi người. Hai 214, 215. Giờ đang là sắp là 250. 250 rồi. Thành phố đang rất là đẹp. Mình sẽ mở cái map ở đây ha. Rồi lên tiếp nè. Đang sắp là 300. Rồi lên được 300 rồi nha mọi người. Rồi mình tiếp tục đi lên. Mình sẽ đẩy gimbal để xem nha. Rất là đẹp. Rồi mình sẽ xoay một vòng. Đó, đã xa xa kia là đỉnh Landmark 81. Rồi 350 rồi.
360, 370. Và pin bây giờ đang còn là 81% và vạch đang là 16 mà rất là mạnh luôn. Coi như là ở đến đây thì mình không thể thấy được cái Mavic Mini nữa. Còn 400m rồi. Rồi chỉ còn 100m nữa là đến 500. Cực kỳ cao luôn. Rồi để mình quay một vòng ha. Đây một vòng thành phố Hồ Chí Minh đây. Giờ mình đang ở nhà mình ở quận 8 thì mình cứ đi lên thẳng. Pin bây giờ còn là 77%. Sau khi mà mình quay một vòng nữa xong thì mình sẽ bắt đầu cho lên tới 500. Rồi sau đó mình sẽ cho flycam xuống ha. Công nhận chiếc Mavic Mini này kháng gió cũng rất là tốt. Và gimbal nó cũng rất là tốt luôn. Nãy giờ gió đây báo cảnh báo gió rất là mạnh mà nãy giờ mình không thấy rung lắc gì cả. Rồi mình lên tiếp nè. Đây mình sẽ dùng mod S ha, để đi nhanh hơn. Sport, nó được gọi là Sport mod. Bây giờ là 457 rồi, 460, 470. Rồi mình lên được 499 là hết, cho lên nữa 500m rồi. Rồi giờ chúng ta sẽ ngắm thành phố ha. Đó, định lên mắt đó mọi người, rất là cao luôn. Rồi mình lấy gimbal xuống ha, coi bình dưới như thế nào. Coi như là trời bây giờ cũng nhá nhẹn tối rồi. Rồi mình sẽ chụp hình luôn. Lúc nãy là giờ mới bị mất sóng một chút, nhưng mà rồi nó cũng lấy được hình ảnh. Rồi thì bây giờ mình sẽ chụp hình. Photo. Rồi nói chung cũng lên được 500m rồi, thì bây giờ mình sẽ đi xuống ha, bay xuống. Bây giờ pin đang còn là 64%. Mình cảm nhận đứng này gió nó khá là mạnh đó, cho nên mình sẽ đưa flycam xuống ha. Trước đây thì mình có sử dụng một con Mavic Mini của SS25 rồi, nhưng mà nói chung là cái con đó sóng nó rất là yếu. Mình chỉ cần bay chừng khoảng vài trăm mét thôi thì nó đã mất sóng. Cho nên sau khi mình đổi qua con này thì mình cảm thấy rất là hài lòng, sóng nó cực kỳ mạnh luôn. Sóng cũng cực kỳ ổn định. Chỉ có một vài cái là hơi mất tín hiệu hình ảnh, nhưng mà nó sẽ có hình ảnh lại liền.
Không như là con SH25 mình trước đây mình sử dụng. Trước đây mình sử dụng con kia rất là bực mình mỗi khi mà bay xa. Rồi bây giờ thì mình đang cho nó xuống đây nè. Nói chung bay cao cái này cũng hồi hộp lắm, nhưng mà với lại đây cũng là lần đầu mà mình bay đêm giống vậy nữa. Thì bây giờ là mình đang cho xuống hết mức nhanh hết có thể. 290m rồi, 280 chắc cũng sẽ xuống nhanh thôi. Rồi đang xuống còn 200m nữa là tới. Rồi mình đã thấy nó bếp màu xanh rồi các bạn ạ. Rồi ở độ cao này cũng khá là an toàn rồi, thì bây giờ mình sẽ chụp hình ở đây ha. Mình sẽ chỉnh qua camera ở đây, mình sẽ đổi qua đây là photo đi. Rồi để single ở đây, để single. Bây giờ mình sẽ bấm cái nút này ở đây để chuyển qua chỉnh shutter speed và ISO ha. Sẽ chỉnh từ từ cho nó sáng lên. 3200. Rồi shutter speed mình sẽ để là mình sẽ cho phơi sáng khoảng 4 giây đi ha. Hy vọng là không có gió, nếu có gió thì nghĩ nó cũng sẽ bị rung đó. Quá cháy sáng rồi. Rồi bây giờ chụp lại tấm khác ha. Bây giờ mình sẽ để cho khoảng là 1 giây đi. Lại ISO là 100. Rồi chụp nào. Rồi để coi hình. Cũng được. Rồi để khoảng 2 giây. Sẽ để khoảng 2 giây. Rồi để khoảng 3 giây đi. Rồi bấm. Đây là hình chụp. Lát hồi thì mình sẽ lên máy tính để mình xem coi hình này như thế nào ha. Vì nhìn đây mình không biết được hình thiệt của nó như thế nào. Speed mình sẽ chụp 1/125 giây. ISO mình sẽ tăng lên đi 3200. Hơi bị cháy sáng nữa. Mình nghĩ mình sẽ tăng cái này lên 1/25 đi. Cũng khá là tối nha, bởi vì con Mavic Mini này không có chụp ảnh RAW được. Mình sẽ thử với lại shutter speed 2 giây, nhưng ISO khoảng 100. Rồi shutter speed này sẽ cho 4 giây đi ha. ISO 100 luôn. Mình sẽ bấm. Hình này cũng được, nhưng mà có vẻ như nó rung vậy, có vẻ nó bị mờ và nó rung quá. Rồi bây giờ mình sẽ cho RAW xuống ha. Bấm quay phim ở đây nè. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video này của mình nha. Nếu thấy video này thú vị thì mọi người hãy bấm vào like, share, comment, cũng như là đừng quên subscribe và bấm vào cái chuông để nhận được thông báo mỗi khi mình up video mới nha. Ngoài ra mọi người cũng có thể xem thêm các video khác trong các playlist ở đây. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Mình là Luân và mình sẽ hẹn gặp mọi người ở những vlog sắp tới nha.